Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Ngoài rau câu sơn thủy đổ theo kiểu truyền thống, rau câu sơn thủy đổ bằng ly, hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách đổ rau câu sơn thủy từ một cái chai. Cách làm thì vô cùng đơn giản và rất là nhanh, thành phẩm thì rất là đẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm rau câu sơn thủy, trước tiên mình sẽ lấy 1 lít nước cho vào son. Thêm vào 5g rau câu dẻo, 12g rau câu giòn. Mình vừa cho mình vừa khuấy để rau câu không bị đóng cục. Sau đó mình để khoảng 1 tiếng cho rau câu nở. Sau 1 tiếng, mình sẽ bắt son rau câu lên bếp, khuấy đều và đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa cho tới khi rau câu sôi. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ mở nắp ra và khuấy đều. Đây là cách Hana thường nấu rau câu. Cách này giúp cho rau câu hạn chế ra nước. Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn, nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ hớt sạch bọt. Thêm vào 100g đường cát khuấy đều và 1/2 muỗng canh tinh chất vani. Mình sẽ nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Để pha màu xanh lá thì Hana sử dụng 70ml nước lá dứa. Nước lá dứa này mình sử dụng nước ấm nấu chín và mình xay. 30g đường cát khuấy đều. Phần rau câu cho vào, Hana sử dụng 150ml nước rau câu. Mình cho nước lá dứa vào khuấy đều và để qua một bên. Để pha màu trong, Hana sử dụng 50ml nước. Nước này mình cũng sử dụng nước nấu chín và để nguội. 20g đường cát. Thêm vào 100ml nước rau câu, mình cũng khuấy đều và để qua một bên. Để làm màu xanh da trời, mình sẽ đun sôi 80ml nước. Cho vào 20 quả đậu biếc khô. Mình sẽ nấu khoảng 3 phút. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ nấu phần này trước. Vì Hana quay clip nên Hana ghép như vậy để cho dễ hình dung. Sau đó mình sẽ cắt phần nước này ra. Thêm vào 30g đường cát khuấy đều. Phần rau câu, Hana sử dụng 150ml nước rau câu. Mình cho phần nước hoa đậu biếc vào khuấy đều và cũng để qua một bên. Phần rau câu còn lại thì mình sẽ bắt lên bếp. Thêm vào 50g sữa đặc có đường. Một 150ml kem sữa tươi. 150ml nước cốt dừa. Mình khuấy đều và nấu sôi trở lại. Vì phần này là nước cốt dừa nên mình sẽ lọc qua rây để cho hỗn hợp được mịn. Phần rau câu này mình nấu sôi nên sẽ nóng hơn những rau câu màu khác. Vì vậy Hana cho vào một cái thau đựng nước và mình sẽ khuấy cho tới khi rau câu nguội bớt. Trong khi chờ rau câu nguội bớt thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng muỗng mình múc rau câu lên và chế ngược xuống. Mình đừng có khuấy vòng vòng. Vì mình làm như vậy rau câu dễ bị đốm màng. Mình sẽ thử màu rau câu. Lấy một ít rau câu màu trắng cho vào dĩa. Thêm một ít rau câu màu lên phía trên. Nếu mà các màu không bị chìm vào với nhau thì mình bắt đầu đổ. Đây là chai nước suối khoảng nửa lít Hana sử dụng.
Mình sẽ dùng kéo khoét một cái lỗ hình chữ nhật ở chánh giữa chai. Cô bác, anh chị và các bạn, mình đừng cắt lỗ to quá, vì nếu mình cắt lỗ to một chút cái chai này nó yếu, mình cầm rất là khó. Phần này thì cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ chuẩn bị trước nha. Sau khi rau câu nguội bớt và các màu không bị lem với nhau thì mình sẽ tiến hành đổ. Lần 1 thì Hana sẽ cho vào chai 1/2 chén màu trắng, 1/4 chén màu xanh da trời, 1/4 chén màu xanh lá và 1/6 chén màu rau câu trong. Mình sẽ tráng mỏng một lớp rau câu trong ở dưới đáy khuôn. Phần này Hana sử dụng khoảng 1/6 chén. Mình sẽ cho từ từ phần rau câu trong chai nước suối vào khuôn. Mình vừa đổ, mình vừa lắc nhẹ chai. Mình đổ sát góc để cho phần rau câu này nó tự chảy ra ngoài. Để các vân được xen kẽ màu cho đẹp thì ở lần 2 Hana sẽ thay đổi giữa màu xanh lá và màu xanh da trời. Mình sẽ cho vào chai 1/2 chén màu trắng, 1/4 chén màu xanh lá, 1/4 chén màu xanh da trời và 1/6 chén nước rau câu trong. Lần này thì mình không có lắc chai, mình chỉ nhẹ nhàng đổ từ trong ra ngoài. Mình đổ như vậy cho tới hết. Ở những lần kế tiếp thì mình cũng sẽ lặp lại tương tự như vậy, xen kẽ các màu cho tới hết. Đây là cách đổ rau câu sơn thủy Hana cảm thấy đơn giản nhất, nhanh nhất và dễ nhất. Rất thích hợp cho các bạn muốn làm rau câu sơn thủy nhưng mà ngại, sợ mình đổ không kịp, rau câu dễ bị đông đặc. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi đầy khuôn. Phần rau câu này khi mình đổ thì nó chỉ hơi ấm tay một chút xíu, nên cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có sợ chai nhựa mà độc hại nha. Rau câu sau khi làm xong thì mình sẽ để cho thật là nguội. Sau đó đậy kín nắp lại và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng. Và đây là thành phẩm rau câu của Hana sau khi để tủ lạnh 2 tiếng. Màu sắc bên ngoài thì rất là bắt mắt. Lượng đường và lượng sữa trong phần công thức này Hana cảm thấy rất là vừa ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ngọt thì mình nhớ thêm nha. Phần rau câu bên ngoài nhìn rất là bắt mắt, giống như một phiến đá cẩm thạch. Hana sẽ cắt ra phần bên trong cho cô bác, anh chị và các bạn xem nha. Phần vân bên trong nhìn rất là đẹp, đẹp hơn rất nhiều phần bên ngoài. Hy vọng Tết năm nay cô bác, anh chị và các bạn sẽ có thêm một món tráng miệng vừa ngon vừa đẹp mắt cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Nhân dịp năm mới, Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cùng gia đình nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.